Năm 2025, bóng tối của huyền thoại Annabelle, con búp bê mang trong mình một thực thể siêu nhiên đầy ám ảnh, lại một lần nữa bao trùm cộng đồng tâm linh khi những tin đồn về sự mất tích của nó lan truyền như một lời nguyền trên mạng xã hội. Annabelle không phải là một con búp bê dữ đáng sợ như trong các bộ phim The Conjuring hay là Annabelle, mà nó là một búp bê vải bình dị với mái tóc đỏ rực làm từ sợi len, đôi mắt nút áo đen và nụ cười theo đơn giản trên khuôn mặt. Chính vẻ ngoài vô hại của Annabelle, một món đồ chơi từng là niềm vui của trẻ em Mỹ thế kỷ 20, lại làm tăng thêm nỗi kinh hoàng khi người ta tin rằng nó là một vật dẫn của một thực thể ma quỷ, một thế lực vượt xa sự hiểu biết của con người. Vào năm 2025, một loạt các bài đăng trên các nền tảng như X và TikTok đã làm dấy lên cơn bão tin đồn rằng Annabelle đã trốn thoát khỏi lồng kính phong ấn tại bảo tàng huyền bí Warren ở tiểu bang Connecticut. Những video lan truyền cho thấy người lạ mặt ôm một búp bê giống Annabelle chạy trốn trong bóng tối, kèm theo tuyên bố rằng họ đã giải phóng linh hồn bên trong nó. Tin đồn vào năm 2025 bắt nguồn từ một sự kiện có thật, chuyến lưu diễn Devil's on the Run Tour. Trong đó, Annabelle được đưa ra khỏi lồng kính phong ấn để xuất hiện tại các địa điểm khác nhau. Việc di chuyển một hiện vật tâm linh như Annabelle được Ed và Lorraine Warren phong ấn bằng các nghi thức tôn giáo mạnh mẽ đã khiến nhiều nhà tâm linh học lo ngại. Lorraine Warren trước khi qua đời từng nhấn mạnh rằng Annabelle không nên rời khỏi lồng kính vì bất kỳ sự xáo trộn nào cũng có thể khuấy động thực thể ma quỷ bên trong, mở ra cánh cổng cho những ảnh hưởng siêu nhiên sau này. Trong chuyến lưu diễn, một nhà điều tra tâm linh Tom Bell báo cáo rằng ông cảm nhận được một năng lượng khác lạ khi đứng gần Annabelle, như thể thực thể bên trong đang quan sát ông. Ông phải thực hiện các lời cầu nguyện để bảo vệ, ngăn chặn ảnh hưởng của nó. Những người tin vào tâm linh cho rằng việc đưa Annabelle đi khắp nơi đã vô tình đánh thức một phần sức mạnh của nó, khiến các tin đồn về sự mất tích trở thành lời thì thầm của thế giới bên kia, thế giới vô hình, cảnh báo về sự nguy hiểm tiềm tàng. Giữa cơn lốc tin đồn, Tony Spera, con rể của Ed và Lorraine Warren, cùng với nhà điều tra Dan đã lên tiếng để xoa dịu nỗi sợ hãi. Dan thậm chí đã đăng một video trên TikTok quay lại bảo tàng huyền bí Warren cho thấy Annabelle vẫn nằm an toàn trong lồng kính gỗ và kính cường lực, được khắc bởi các biểu tượng tôn giáo và bảo vệ bởi một cây thánh giá nhỏ. Tony Spera khẳng định rằng búp bê không hề rời khỏi sự kiểm soát của bảo tàng trong suốt chuyến lưu diễn, và câu chuyện về việc nó xuất hiện ở Chicago hay Atlanta hay bất kỳ nơi nào khác đều là giả mạo. Tuy nhiên, nhiều người tin rằng thực thể bên trong Annabelle có khả năng thao túng tâm lý, khiến con người vô tình tạo ra những câu chuyện hoặc hành động để khuếch đại nỗi sợ hãi, từ đó nuôi dưỡng sức mạnh của nó. Sự kiện này không chỉ là một tin đồn sai lệch, mà còn là lời nhắc nhở về sức mạnh tâm linh mà Annabelle đại diện. Trong thế giới siêu nhiên, búp bê không chỉ là một vật thể, mà còn là cánh cổng, một điểm kết nối giữa thế giới hữu hình và vô hình. Một tin đồn, một video giả mạo dường như đều là góp phần củng cố sức hút của Annabelle, như thể thực thể bên trong đang cố gắng giữ nó trong tâm trí của nhân loại. Mạng xã hội với tốc độ lan truyền chóng mặt trở thành công cụ hoàn hảo để thực thể này khuếch đại sự hiện diện của mình, khiến cả những người hoài nghi cũng phải tự hỏi liệu có điều gì đó bí ẩn đang diễn ra. Tony Spera đã kêu gọi mọi người kiểm chứng thông tin từ các nguồn đáng tin cậy. Những người theo tâm linh vẫn lo ngại rằng việc đưa Annabelle ra khỏi lồng kính, dù chỉ tạm thời, đã để lại một dấu vết năng lượng không thể xóa nhòa. Dù hiện tại vào tháng 5 năm 2025, Annabelle đã được đưa về an toàn tại bảo tàng huyền bí Warren, nằm yên trong lồng kính được phong ấn, câu chuyện của nó vẫn khiến trái tim nhiều người run rẩy. Lịch sử của Annabelle bắt đầu từ những năm 1970 khi nó được tặng cho Donna, một nữ sinh viên y tá ở tiểu bang Connecticut, như một món quà sinh nhật. Con búp bê với váy chấm bi xanh trắng và đôi tất sọc đỏ trắng ban đầu chỉ là một món đồ trang trí vô hại, nhưng chẳng bao lâu, Donna và bạn cùng phòng Angie đã nhận thấy búp bê tự di chuyển từ giường sang ghế sofa, thậm chí thay đổi tư thế ngồi bắt chéo chân. Những mẫu giấy da với dòng chữ nguệch ngoạc như "Giúp chúng tôi" xuất hiện trong căn hộ dù họ không có loại giấy này. Đỉnh điểm là khi Lou, bạn của cả hai, bị tấn công trong đêm, tỉnh dậy với cảm giác bị bóp và những vết cào đỏ rực trên cơ thể, như thể bị một thực thể vô hình trừng phạt.
Một nhà ngoại cảm ban đầu cho rằng búp bê bị ám ảnh bởi linh hồn cô bé Annabelle Higgins, nhưng Ed và Lauren Warren sau khi đã điều tra, kết luận rằng đó là một thực thể ma quỷ giả dạng với ý định chiếm hữu một trong những người sống trong căn hộ. Warren đã đưa búp bê về bảo tàng, đặt trong lồng kính phong ấn, nhưng không phải trước khi trải qua một chuyến đi đầy trục trặc, với xe của họ liên tục hỏng hóc như thể bị thực thể can thiệp. Từ đó, Annabelle trở thành hiện vật nguy hiểm nhất trong bộ sưu tập của Warren, với những câu chuyện về du khách cảm thấy bất an, tiếng gõ từ lồng kính. Dù hiện tại Annabelle vẫn được kiểm soát, không ai dám chắc liệu một ngày nào đó thực thể bên trong có vượt qua các nghi thức phong ấn hay không, như những lời thì thầm từ tin đồn, để tiếp tục viết nên câu chuyện của mình trong bóng tối. Và đó là video của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.